hơi mùi hơi là anh hôm nay hơi rồi mai gà luôn mong nhẹ nơi sau một kriêng tiết ở toàn hơi hay khăn nó bay kriêng tiết hay bò xò bị kriêng là bò xò một đe sri bị kriêng ấy hai hơi bật hai hơi nơi sau không ai bay kriêng tiết